Hum, hum. Je te décris le garçon que je suis à adolescent, tu sais qu'il n'y a pas d'étergent quand sur les mains, t'as du son, diplômé de l'école buissonnière, il y avait plus d'urgence, brandissons le grenaille pour faire remettre l'argent, bon, un commerçant ou même un distributeur, des prévisions, j'ai vu mes rappeurs à défaut des trackers, c'est que mes biens te compte de ces heures, et quel monstre ne se rend pas compte de ces heures, jamais Hagar, mais à part que le mérite bien, j'ai venu tout à tête de couche, là je suis urgent, toi tu fais ton putain de berne, tout n'est que prévisible depuis le port de Black Hyper. J'ai plaqué mon prof, balayé le principal, consulté le dictateur, mais ton père c'est pas mon père, man. Au micro je m'adresse, mais il s'agit du hell, là. On est... C'est quoi je parle, là. Từ lần đầu gặp em, anh đã yêu em rồi. Ôi khuôn mặt lạnh lùng nhưng rất đỗi xinh tươi, rất có trên bờ môi trái tim mộng đỏ. Nhưng lại gần em thật là khó vì em chẳng mỉm cười. Người yêu ơi, anh muốn tới bên em và xin em một cơ hội. Anh như kẻ phạm tội, như là người có lỗi khi đứng trước mặt em và có nói một đôi lời như ngồi thôi. Nhưng ngồi thôi lặng lặng quay đi, em chẳng nói một câu gì. Trước khi đến gặp em, anh chuẩn bị thật là kỹ từ chiếc áo cho mì đến đôi giày Gucci. Nhưng tất cả là sao em chẳng thèm để ý. Anh vọt đầu anh bứt tóc buồn phiền rồi suy nghĩ phải có được cách nào để chiếm trái tim em. Anh để em đi ăn kem rồi quả cát đi kèm, nhưng có lẽ là chưa đủ, phải cố gắng nhiều thêm. Je traînais jusqu'à plus savoir où aller dans ma vitesse. Tout 400 coups et problèmes dans ma vitesse. Mon regard dissimule ma rage et ma tristesse. J'assume ce que je suis. Je fais rien qu'un savoir où aller dans ma vitesse. Tout 400 coups et problèmes dans ma vitesse. Mon regard dissimule ma rage et ma tristesse. J'assume ce que je suis. Rien à prouver. Illettré. Regretté. Testament. Génération sacrifiée, à bout portant, la vie continue. Message à la racale, creusez voyous. Dù một chiều một tới, Hà Nội mưa bay bay, từng hải liệu lay lay trong nhẹ trên đôi vai gầy. Trong chốc lát anh chợt nhận thấy một tình yêu đang dâng đầy, một cảm xúc thật ngất ngây. Anh biết làm gì đây? Anh đưa nhẹ đôi bàn tay, ôi con tim anh run rẩy và tại anh như ụt đi. Chuyện này em được nghỉ, mình đi chơi một tí, như rơi vào mộng mị. Anh sung sướng mê ly, quên đi hết muộn phiền. Anh hạnh phúc như tim đang trong miền cực lạc. Trong chốc lát, con tim anh như âm vang chưa trả lời hát. Anh biết rằng mình đã sai, em là người con gái, không giống bất kỳ ai, không lợi danh, không tiền tài, em chẳng cần đẹp trai. Điều em thực sự cần là một tình yêu mãi mãi. Khi em trao về em như những vì sao đêm, ta sáng lên niềm tin, anh sẽ cho em xem. Vietnam, yeah. Constatez-moi m'arriver avec une basse lyrique qui fait vibrer les vilains petits casses. On a, c'est tout trop bien, on est parti de là, plus ou moins avec quelques assassins. Le programme fait trop bien de nous, on attend rien. Je suis reparti MS, son mec de tête qui poigne de mieux que la reste, que les autres ont des promesses. Tu changes toi-même, quelqu'un, après tu c'est complexe. Là-bas, le bonheur fait fort à tous ceux qui s'y portent, qui la provoquent. Donc plus on vit, certes, mieux on évoque la partie intime de la mort, c'est-à-dire chacun son époque. Tu vois nos blocs, tu vois un petit pop, mais la rue c'est là qui nous bloque. Hommage aux femmes, des victimes du atroce injuste, qu'on perd du nom d'un cas, le frère, certains fils. J'ai qu'une parole, j'ai pas craché sur ma mère, je j'aurais qu'avec mes des torgnoles.
Và ô tôi trong thời gian cứ như thế lạc trôi, tạo hóa trêu ngươi cuốn anh đi sang người. Trước mặt anh và em là tiếng biệt chia phôi, ta phải xa nhau thôi những phút giây bên nhau thấy sao thật ngắn ngủi. Hỡi ông trời, có sao ông đã chia đôi và tôi phái xa người. Vòng tay thân yêu ấy như gió bụi mây bay. Và giờ đây chỉ còn một mình anh ngồi xuống mình trong căn gác lạnh. Anh ngồi sầu và bối rối bên ngoài hiên vắng lặng chỉ còn tiếng mưa rơi. Anh muốn tới, anh muốn nhìn, anh muốn được ôm em trong tay cho em nụ hôn ngất ngây. Anh biết làm chi đây, anh sẽ không ngã gục mà sẽ nuốt nhớ nhung. Rồi sẽ đến một ngày em sẽ về bên anh, đi trên con phố quen, đi trên phố lên đèn. Anh yêu em nhiều thêm. Les choses simples de la vie viennent du bruit. Un petit stylo bic, un petit bloc-notes, écrire me détend. Quand je psychote, c'est une mélodie, on dirait pas de petite faute. Dans une mélodie, je veux sur des fausses notes. Je tire que le petit plein de menottes. Donne-moi les chances de m'en sortir et tes signes. Jour après jour, le temps nous évente. Le rectorat du grand roi, son portrait sur ce titre. La simplicité m'anime à plein temps. La qualité des moments, faut pas la quantité de petits instants. Touché par la richesse des petits gestes, le sourire sincère des gens modestes, les valeurs les embellit, et tu trouves moins sur son petit charme qui la rend plus jolie. Tu rougis pour une petite flatterie, si j'en dis ça fait du bien une petite gâterie. Ngồi trên máy bay anh sắp về với các em đây. Xa đám em yêu quý lâu ngày nhưng anh chẳng đổi thay. Vì đã lớn tuổi đến mơi, phải là ta tìm kiếm bao chuyện trong đời. Mong một chuyện đừng trở em xuôi, anh sẽ về với các em thôi. Chờ anh tới về đến nơi, các em yêu hãy nhớ lấy lịch đi chơi. Anh đã hứa là anh giữ lời, người nghe thẳng không hề gian dối. Em có vui đừng có than trở hay là anh về sớm tối mà không được đi chơi thì ngày mai được không? Các em bé rất thích màu hồng, anh đã mua một con gấu bông xinh xinh gửi vào đây bao nhiêu chân tình cho FC mình để nó hết tấm lòng của anh thành kính. Hơn các em bé xinh có tính của anh này chú Phi công ơi, hãy bay nhanh thật nhanh.